Bố mẹ hai bên gia đình cũng như quý khách bà con gần xa, chúc con yêu nhau đã được 3 năm và từ ngày mấy ngày đầu con gặp vợ con là em Dung, con đã hát một bài là bài Bước Tình Đầu Tiên của nhạc sĩ Đỗ Bảo. Bài hát đó đã nói lên tình yêu của chúng con và hôm nay đám cưới con rất là hạnh phúc và con xin hát tặng vợ con cũng như là toàn thể hồi hôn bài hát đó là Bước Tình Đầu Tiên. Qua tấm gương ta đã gặp nhau, vui sống thật lâu. Đêm nay dưới ánh mắt muốn đi kiếm tìm nhau. Anh muốn nói với I'm